Sự ra đi của phi công Trần Quang Khải đã làm lay động trái tim của hàng triệu người, trong đó có những nghệ sĩ. Họ đã quyết định thể hiện tình yêu với những người lính thầm lặng bảo vệ Tổ quốc bằng cách cùng nhau thu âm một ca khúc. Dự án của ca sĩ Minh Quân đang nhận được sự hưởng ứng của nhiều nghệ sĩ và bài hát được chọn chính là ca khúc Lặng Thầm Những Cánh Bay do nhạc sĩ trẻ Nguyễn Linh, một người lính không quân sáng tác. Trên trang cá nhân của mình, nhạc sĩ Minh Quân chia sẻ, MV ca nhạc này sẽ như một lời tri ân những chiến sĩ của lực lượng phòng không không quân đã thầm lặng giữ gìn bình yên của vùng trời Tổ quốc, đồng thời gửi gắm niềm tin mãnh liệt vào những chiến sĩ trẻ đang nối gót thế hệ cha anh tiếp tục giữ vững vùng trời Tổ quốc. MV cũng là lời cầu siêu cho người vừa nằm xuống và lời chia buồn sâu sắc tới gia đình họ. Ca khúc Lặng Thầm Những Cánh Bay được nhạc sĩ trẻ Nguyễn Linh sáng tác năm 2014. Anh hiện đang là thượng úy thuộc đoàn văn công quân chủng phòng không không quân, nên luôn ấp ủ dự định viết một ca khúc tôn vinh những đồng đội đang ngày đêm thầm lặng, chiến đấu và cống hiến. Bài hát mới chỉ được anh thể hiện, chưa từng được thu âm hay phát hành bởi những nghệ sĩ khác. Dự án này dự kiến sẽ thực hiện trong 2 ngày, 21 và 22 tháng 6 tới. Trên những tầng mây cao vời, anh bay qua núi, bay qua biển sâu. Treo radar, dẫn đi tổ quốc gọi anh sẵn sàng. Vinh quang hai tiếng thiêng liêng Việt Nam. Oh, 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 oh. Ánh mắt em luôn dõi lên trời cao, ngàn tia nắng ấm gửi bao yêu thương, khát khao và niềm tin.